Lên bật phun chạy mà lươn ta tay gió mà tay gió mà cho nè bà xua mồi cho nè bà xua mồi này mà cho nè cho cái nè mà cho chất nèไอ้บานใหญ่พี่เนี่ยมาcho này mà đùa lâu à hả hello mày mà hello mày mà hello mày mà trôi chở na